Rồi, em hát bài Mẹ Vẫn Đợi Con Về nha chị Oanh Ngô. Em mời chị Oanh Ngô lên sân khấu. Oh.
trong tính con sao chẳng thấy con về. Quanh quẻ này em chỉ có một thân già, mẹ rơi nước mắt khi gặp thanh lỡ cô. Cảm ơn chị Quanh Vô đã có thời gian vô cùng ngủ và xong ca với em nha.